4 lần hy vọng và 4 lần chúng ta được vỡ hòa trong hạnh phúc. Có nhiều kinh nghiệm hơn cả Anwar Salih với 29 lần qua đội tuyển quốc gia và có được 7 bàn thắng. Quang Hải, cú đá ngay. Trung vệ Bassam Anraoui là người thực hiện quả đá phạt. Đó là một quyết định đá thẳng. Đấu năm nay Afif và Tiến Dũng vẫn có bàn thắng cho U23 Qatar. Đó là một cú đá rất tốt. Cánh thở phào của huấn luyện viên Felix Sanchez. và con người của Akram Afif. Ali cú sút vọt sang ngang cơ hội này. Quang Hải có vào, bóng đã chạm sang ngang. Và dàn xếp của chúng ta là rất tốt. Cú đá của Phan Văn Đức, Hồng Duy và chạy cắt vào của Quang Hải. Lần này thì Quang Hải đã thành công. xứng đáng lắm vì đó là một kết cục công bằng cho chúng ta. Rất xứng đáng. Qatar đã sụp đổ trong sức ép của U23 Việt Nam. Bàn thắng thứ 3 của áp sát, không có gì khó khăn với Tiến Dũng. Cú đánh đầu của Xuân Mạnh. áp sát, tiếp tục áp sát, rất nguy hiểm. Bàn thắng được tính cho U23 Qatar. Một tình huống lộn xộn. Xuân Trường, Quang Hải, chân trái, không thể tin nổi. Đó là bàn thắng cho U23 Việt Nam. lại một cảm xúc tuyệt vời nữa. Thực sự đó là một khoảnh khắc xuất thần, đúng nghĩa là xuất thần của Quang Hải. Nhưng nó là một đại diện tiêu biểu cho tinh thần Việt Nam và ý chí Việt Nam cũng như sự ngoan cường của chúng ta. Rất nhiều người, rất nhiều cổ động viên đã không thể ngừng được những giọt nước mắt lăn trên má nữa rồi. Văn Thành áp sát cực nhanh, đường chuyền của Văn Thành, Đức Chinh. Sự tự tin. Như vậy cao thủ Qatar sẽ là người thực hiện lượt sút đầu tiên và đây là Akram Afif. Lần thứ hai Tiến Dũng đối mặt với Akram Afif ở vị trí tương tự. Tiến Dũng. Quang Hải đã 2 lần đánh bại thủ môn đối phương cho đến lúc này. Quang Hải không vào. Đó là pha đổ người đúng hướng. Ruzande không vào. Tuyệt vời, quá tuyệt vời. Đó là câu trả lời của Tiến Dũng với Xuân Trường. Cú đá rất tốt, cú đá thẳng vào giữa khung thành. thật tuyệt vời. Khi mà thủ môn Al Bakri đã đổ người sang bên phía tay phải một lần nữa. Không hiểu là có phải là Tiến Dũng không được. Hà Đức Chinh. Chúng ta nhìn được là rất đáng gờm và thủ môn Tiến Dũng và Ali.
Gần như trong Phan Văn Đức rất chính xác. Tỷ số luân lưu được cân bằng 3 đều. Tiến Dũng không vào. Chúng tôi đã có người đúng hướng trước. U23 Việt Nam một cú sút này nữa thôi. Văn Thành. Văn Thành lừng lững lại làm nên một kỳ tích nữa rồi. Trận chung kết đã thuộc về U23 Việt Nam. Vâng. Tôi không hề mơ. Đây là sự thật các bạn ạ. Đây là sự thật. Sự thật là chúng ta đã vào của U23 Việt Nam.